Xin chào các bạn. Như vậy là ngày 3 tháng 1 vừa qua, Cristiano Ronaldo đã ra mắt người hâm mộ Al Nassr trước sự chứng kiến của 25.000 khán giả tại sân vận động Mursun Park, thủ đô Riyadh của Ả Rập Saudi. Sắp tới, Ả Rập Saudi sẽ trở thành tâm điểm của bóng đá thế giới năm 2023. Giới túc cầu sẽ được tận mắt chứng kiến CR7 tung hoành tại giải thi đấu vô địch Ả Rập Saudi, Saudi Pro League 2022-2023. Chúng ta cùng tìm hiểu sức hút của giải đấu còn tương đối xa lạ với người Việt với vô số bất ngờ. Gợi nhớ cho bạn một chút, đội tuyển quốc gia Ả Rập Saudi chính là đội tuyển duy nhất đánh bại đương kim vô địch Argentina tại vòng bán World Cup 2022 với tỷ số 2-1. Đầu tiên thì xin điểm qua lịch sử và thành tích của giải đấu Saudi Pro League một chút. Giải đấu Saudi Pro League thường được biết đến với tên gọi là Road Saudi League sau một hợp đồng tài trợ vào năm 2019 với một công ty bất động sản Road. Giải đấu được thành lập vào năm 1976 sau nhiều thập kỷ tổ chức bóng đá theo khu vực Ả Rập. Giải đấu hợp nhất với King Cup năm 1990 để ra đời thể thức thi đấu như ngày hôm nay. Saudi Pro League chính thức tiến lên chuyên nghiệp vào năm 2007 với các suất tham dự AFC Champions League được phân bổ vào năm 2003. Trước đây thì giải vô địch quốc gia Trung Quốc Chinese Super League là còn gọi là miền đất hứa của các ngôi sao đến từ châu Âu, Nam Mỹ và châu Phi. Chỉ trong vòng 3 năm từ năm 2017 đến năm 2020, các câu lạc bộ của Trung Quốc đã chi hơn 400 triệu USD để mang về các ngoại binh đắt giá như là Oscar, Huk, Marek Hamsik, Stefan El Shaarawy. Nhưng rồi lạm phát đã khiến bong bóng tài chính của Chinese Super League sớm tan vỡ. Thêm vào đó, sự sa sút của đội tuyển Trung Quốc khiến chính phủ nước này quyết tâm thực hiện một cuộc đại cải tổ. Vì thế, từ chỗ được định giá hơn 600 triệu euro, tổng giá trị cầu thủ tại Chinese Super League hiện chỉ còn 217 triệu euro và là giải đấu có giá trị thứ 3 châu Á. Đứng ở vị trí thứ 2 là J-League 1 của Nhật với 323 triệu euro và dẫn đầu là Saudi Pro League với 361 triệu euro. Giải vô địch Saudi Pro League hiện là giải đấu số 1 châu Á về giá trị cầu thủ. Đây là giải đấu tự do bậc nhất châu Á trong vấn đề đăng ký cầu thủ ngoại. Cụ thể, mỗi câu lạc bộ ở Saudi Pro League được đăng ký tối đa đến 7 ngoại binh, nhiều hơn gấp đôi hoặc gấp rưỡi so với hầu hết các giải vô địch hàng đầu châu Á hiện tại. Kể từ 10 câu lạc bộ lúc thành lập vào năm 1976, Saudi Pro League đã phát triển lên 16 câu lạc bộ trong mùa giải 2022-2023. Saudi Arabia có nền tảng tốt hơn bóng đá Trung Quốc cả về cấp độ câu lạc bộ lẫn cấp độ đội tuyển quốc gia. Ở đấu trường AFC Champions League, câu lạc bộ Al Hilal của Ả Rập Saudi là đội bóng giàu thành tích nhất với 3 lần vô địch cùng 4 lần Á quân. Hầu như năm nào Ả Rập Saudi cũng có câu lạc bộ lọt vào bán kết của giải này. Tiếp theo, chúng ta có thể biết vài cầu thủ Iran, Nhật Bản, Hàn Quốc. Tuy nhiên, rất ít cầu thủ Ả Rập Saudi chúng ta có thể gọi tên vì các cầu thủ Ả Rập Saudi không ra nước ngoài thi đấu dù trình độ của họ không hề thua kém các cầu thủ Hàn Quốc hay Nhật Bản. Tại sao lại như vậy? Thì là do xu hướng nội của các cầu thủ Ả Rập Saudi xuất phát từ quan điểm của nền bóng đá nước này những năm thập niên 1990. Khi đó họ cấm các cầu thủ xuất ngoại để không bị chảy máu nhân tài. Lệnh cấm này bị dẹp bỏ vào từ năm 1998 nhưng vẫn không làm thay đổi tư duy của người Ả Rập Saudi. Kế đến là đãi ngộ của các câu lạc bộ ở Saudi Pro League quá tốt. Hầu hết những trụ cột ở đội tuyển Ả Rập Saudi hiện tại đều có mức lương khoảng 1 triệu euro mỗi năm ở câu lạc bộ, tương đương với các ngôi sao trẻ ở châu Âu. Tiếp theo chúng ta sẽ điểm qua một số ngôi sao mà Ronaldo sẽ làm đồng đội hoặc là đối đầu tại giải vô địch Saudi Pro League. Đầu tiên là đồng đội của Ronaldo tại Al Nassr. Chúng ta sẽ kể đến một số cái tên như sau. Thứ nhất là Anderson Talisca. Talisca là cầu thủ được định giá cao nhất của giải Saudi Pro League, định giá khoảng 14 triệu euro. Tiền đạo 28 tuổi này từng thi đấu cho Benfica, Besiktas ở châu Âu. Tiếp theo là thủ thành David Ospina. Thủ thành này từng thi đấu cho Arsenal, Napoli và Nice trước khi gia nhập Al Nassr vào tháng 7 năm 2022. Thứ ba là Luis Gustavo. Đây là tiền vệ phòng ngự người Brazil, từng vô địch Champions League và Bundesliga với Bayern Munich mùa giải 2012-2013. Ngoài ra thì tiền vệ này còn giành ngôi Á quân Europa League năm 2017-2018 trong màu áo của Marseille. Tiếp theo là tiền đạo Vincent Aboubakar. Tiền đạo này từng có 5 mùa giải khoác áo Porto. Anh thi đấu 125 trận và ghi 58 bàn thắng. Ngoài ra thì chân sút người Cameroon này từng khoác áo Besiktas ở giải Thổ Nhĩ Kỳ. Tiếp theo là những đối thủ của Ronaldo. Chúng ta sẽ điểm qua một số cái tên. Thứ nhất là Oriol Igalo thuộc câu lạc bộ Al Hilal. Đây là vua phá lưới của mùa giải 2021-2022 với 24 bàn thắng. Từng có một năm thi đấu cho Manchester United và ghi 5 bàn sau 23 lần ra sân. Trong quá khứ thì cầu thủ này chơi cho các đội bóng hạng trung như là Watford, Udinese hay Granada. Đây là cầu thủ cũng đã từng tung hoành tại giải vô địch quốc gia Trung Quốc trong màu áo của Trang Trung Yatai. Tiếp theo là tiền vệ tấn công Matheus Ferreira. Tiền vệ tấn công người Brazil này từng chơi tại Premier League cho câu lạc bộ West Bromwich. Tiếp đến là Ever Banega, câu lạc bộ Al
Juan Sabat. Tiền vệ này từng chơi cho nhiều đội bóng ở châu Âu như là Inter Milan, Sevilla, Valencia hay Atletico Madrid. Anh cùng tuyển Argentina giành ngôi Á quân Copa America năm 2015-2016. Và cuối cùng là Lucian Vieto của Al Hilal. Tiền vệ cánh người Argentina này từng chơi cho các câu lạc bộ Tây Ban Nha như là Atletico Madrid, Villarreal và Sevilla trước khi cập bến Al Hilal vào năm 2020. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe clip của mình.